Chương trình hướng dẫn học tiếng Anh. Chào mừng các bạn đến với Oplae, chương trình học tiếng Anh trên đài phát thanh do Đài Tiếng Nói Việt Nam và Hội đồng Anh phối hợp thực hiện. Tôi là Cẩm Thi. Thông qua các đoạn hội thoại, các bạn sẽ hiểu thêm về hoạt động của nhân viên và hành khách của hãng hàng không giá rẻ có trụ sở tại thành phố Freeport. Trong bài học lần trước, các bạn đã nghe câu chuyện về một nhà đầu tư bất động sản tên là Sophia Ho, đang lên kế hoạch xây dựng một khách sạn lớn trên bãi biển phía tây Freeport. Và cô ấy mô tả kế hoạch phát triển với cơ trưởng Opla. I must ask you to keep this to yourself. I won't breathe a word to anyone, I promise. Thank you, Captain. You see, next week, we are going to announce the biggest construction project that Freeport has ever seen. Right here, where we're standing, will be the site of Freeport Sunshine City. Freeport Sunshine City? A 5-star luxury hotel, Captain, with 300 bedrooms, 4 restaurants, 6 bars, meeting rooms, a conference centre. There'll be 2 swimming pools, one there, and we'll have 6 tennis courts just across the road, over there. No. I see you're impressed, Captain. But it will ruin West Beach. Oh, come on, Captain. It's in nobody's interests to ruin West Beach. Trong bài học hôm nay, các bạn sẽ nghe một vài phản ứng đối với dự án đó. Tuy nhiên, trước tiên là đoạn hội thoại trong văn phòng của hãng hàng không Oplae. Bessie và Pavi đang làm bánh mì kẹp. Pavi nói: Is there any more cheese, Betsy? Có còn phô mát không, Bessie? Rồi cô ấy phàn nàn. Oh, how many more of these sandwiches do we need to make? Ôi, chúng ta cần phải làm thêm bao nhiêu bánh mì kẹp nữa? Và bây giờ, hãy nghe câu chuyện của họ và trả lời câu hỏi sau. Tại sao họ làm nhiều bánh mì kẹp thế? Trong khi họ đang nói chuyện, cơ trưởng bước vào văn phòng và hỏi có tin tức gì không? Pavi nói: Yes, there was an email for you marked urgent. Có ạ, có một thư điện tử gửi cho ông đánh dấu khẩn. Vậy bức thư đó nói về cái gì? Sau đó Bessie và Pavi hỏi cơ trưởng về cuộc gặp của ông ở bãi biển phía Tây. Cơ trưởng nói: I'm not allowed to tell you. Tôi không được phép nói với các cô. Nhưng Bessie và Pavi thúc ép ông và rồi ông nói: Oh, all right. But this is strictly between us. Do you understand? Được rồi, nhưng đây là bí mật giữa chúng ta thôi nhé. Các cô hiểu không? Rồi ông kể cho họ nghe về kế hoạch xây khách sạn trên bãi biển phía Tây. Bessie và Pavi phản ứng về ý tưởng đó như thế nào? Mời các bạn nghe câu chuyện của họ và tìm hiểu nhé. Is there any more cheese, Betsy? Yes, there should be some in the fridge. Oh, how many more of these sandwiches do we need to make? We must be nearly there. Let's count, shall we? 4, 8, 12, 16. Hello, everyone. Oh, hi, Captain. My word. Look at all these sandwiches. Don't tell me there are still problems with the catering. We haven't heard anything from the company for days. I've tried to call, but they're not picking up the phone. I'm starting to think they've gone out of business. Oh, that's all we need. Any other news? Yes, there was an email for you marked urgent about a VIP who's flying with us next week, I think. Let me see if I can find it. Oh, people are always trying to tell us they are VIPs and they need special treatment. Take no notice, Pavi. Oh, just a moment. What's the passenger's name? Let me see. Marshall McKendry. It says here he's American. Yeah, now this one really is a VIP. I want you to make sure he gets everything he wants. Food, drink, everything. Well, as long as he likes cheese sandwiches, he'll be fine. Yes, we're going to have to do something about that. Anyway, what's so special about this VIP? Never you mind. It's all top secret. Does it have something to do with that meeting you had at West Beach? I'm not going to tell you. What meeting is that, then? He had a meeting with that woman, Sophia Ho. The one who's always in the newspapers. I've never liked her. Yes, and do you know where the meeting was? On West Beach.
That's a funny place for a meeting. What are you up to, Captain? Like I said, I'm not allowed to tell you. I bet we can guess. Has it got something to do with property? A new property development? That's what she does. Oh, I know. I know what it's about. It's probably Oh, about... all right, I'll tell you. But this is strictly between us. Do you understand? You must promise not to breathe a word. Do you promise? Yes, we promise. Well, they're going to build a new luxury hotel on West Beach, Freeport Sunshine City. Oh, no, that's a terrible idea. I love West Beach. I ride along there on my moped every morning. Well, just a moment. You haven't heard the rest of it. They want Obla Air to be their partner airline. Don't you see? It's a fantastic opportunity. I don't like the sound of it at all. What do you think, Betsy? Well, I don't know. I love West Beach too. It's the best thing about Freeport. It would be a shame to spoil it. Oh, I know, but this won't spoil it. Just wait until you see the plans. Vậy tại sao Betsy và Pavi lại làm bánh mì kẹp? Because there are still problems with the catering. Bởi vì vẫn còn trục trặc trong việc phục vụ ăn trên máy bay. Betsy nói, We haven't heard anything from the company for days. chúng tôi chưa nghe tin gì từ công ty trong nhiều ngày nay. I'm starting to think they've gone out of business. Tôi bắt đầu có suy nghĩ họ đóng cửa doanh nghiệp rồi. Vậy còn thư điện tử đánh dấu khẩn nói về chuyện gì? Pavi nói. It's about a VIP who is flying with us next week. Đó là về khách VIP sẽ bay cùng chúng ta vào tuần tới. Cơ trưởng nhận ra khách VIP là ông Mark Henry, nhà đầu tư chính của dự án khách sạn lớn. Vì vậy, ông ấy nói, I want you to make sure he gets everything he wants. Food, drink, everything. tôi muốn các cô đảm bảo là ông ấy có đủ mọi thứ mà ông ấy muốn. Đồ ăn, thức uống, mọi thứ. Rồi cơ trưởng tiếp tục kể cho họ nghe về những tin tức vô cùng bí mật về khách sạn mới. Và họ đã phản ứng với ý tưởng đó như thế nào? Pavi nói. Oh no! That's a terrible idea. I love West Beach. I ride along there on my moped every morning. Ôi không, đó là ý tưởng tồi tệ. Tôi thích bãi biển phía Tây. Sáng nào tôi cũng đi xe máy dọc theo bãi biển. Betsy cũng đồng tình với Pavi. Cô nói. I love West Beach too. It's the best thing about Freeport. It would be a shame to spoil it. Tôi cũng yêu bãi biển phía Tây. Nó tuyệt vời nhất Freeport. Thật đáng xấu hổ nếu tàn phá nó. Hãy nghe Opera nếu bạn muốn nâng cao kỹ năng nghe nói tiếng Anh cùng với người bản xứ. Ở đoạn tiếp theo, khi Pavi đang đi xe dọc bãi biển vào sáng sớm, thì gặp Felix, nhà quan sát và phân loại chim. Vì vậy cô dừng xe và nói. I was just riding past and I noticed you, so I thought I'd say hello. Tôi đi qua và thấy anh nên tôi muốn chào anh. Felix bảo cô ấy im lặng bởi vì anh ấy muốn khoe cô một thứ. Anh nói. Come over here and look through these. Đến đây và nhìn qua cái này. Pavi làm theo và nhìn qua ống nhòm của Felix. Và câu hỏi tiếp theo là, cô ấy nhìn thấy gì? Felix nói. Isn't that incredible? Không thể nào tin được, phải không? Và liệu Pavi có đồng ý là không thể nào tin được không? Sau đó Pavi cung cấp thêm thông tin cho Felix. Cô ấy đã nói với anh ấy chuyện gì? Mời các bạn nghe và tìm câu trả lời. Just a moment, look at that. It's the bird watcher. Hello! Hello! It's me! It's Pavi from Obla Air. I was just riding past and I noticed you, so I thought I'd say hello. Shush! Turn your engine off. What? Turn your engine off. Is there something wrong? Just be quiet for a moment. Listen. Can you hear something? I can hear a bird. Now come over here and look through these. Through these binoculars? Yes. Tell me what you see. Well, I can see a little bird. It's got blue feathers on its wings and a yellow beak and... Isn't that incredible? Well, not really. It's a... Oh, what did we used to call them? You mean you know this bird? Well, of course I do. There were loads of them on this beach when I was a kid. Oh, what did we call them? But this is an incredibly rare bird. There are hardly any left in the world. That
can't be true. This beach was always full of them. Well, I've been watching this beach for days, and this is only the second time I've seen one. Really? Yes. It's an endangered species, didn't you know? As far as I can tell, this is the only place in the world where they still exist. An endangered species? Really? Well, enjoy them while they're still here. What do you mean? They're going to build a huge hotel on this beach. No one's supposed to know yet, but there's going to be an announcement next week. There'll be swimming pools, tennis courts, all sorts of stuff. But they can't do that. Oh, they can. Believe me. You can't stand in the way of progress. That's what they say. Oh, anyway, keep that news to yourself. It's all top secret. Vậy Pavi nhìn thấy gì qua ống nhòm của Felix? A little bird, with blue feathers on its wings and a yellow beak. Một con chim nhỏ với lông cánh màu xanh dương và mỏ màu vàng. Felix nghĩ điều đó không thể tin được, nhưng Pavi có đồng ý không? Không, cô nói. There were loads of them on this beach when I was a kid. Có nhiều chim trên bãi biển này khi tôi còn nhỏ. Felix ngạc nhiên, anh nói. It's an endangered species. This is the only place in the world where they still exist. Đó là loài đang có nguy cơ tuyệt chủng. Đây là nơi duy nhất trên thế giới này còn tồn tại loài chim này. Pavi trả lời. Well, enjoy them while they're still here. Vậy hãy ngắm chúng khi chúng còn đang ở đây. Felix hỏi ý của cô là gì và Pavi trả lời. They're going to build a huge hotel on this beach. Họ sắp xây một khách sạn lớn trên bãi biển này. Felix bị sốc, nhưng Pavi nói. You can't stand in the way of progress. Anh không thể cản việc ấy được. Và khi lái xe máy đi, cô ấy nói. Keep that news to yourself. It's all top secret. Nhớ giữ bí mật đấy. Đây là tin tuyệt mật. Nhưng Pavi tin tưởng Felix như vậy có đúng không? Liệu anh ấy có giữ được bí mật? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ở bài học lần sau nhé. Hãy nghe Oplae nếu bạn muốn nâng cao kỹ năng nghe nói tiếng Anh cùng với người bản xứ. Chương trình được phát sóng vào lúc 13 giờ và 23 giờ các ngày thứ Ba và thứ Năm hàng tuần trên hệ VV2 Đài Tiếng nói Việt Nam. Các bạn có thể tìm thêm các nguồn tài liệu học tiếng Anh tại địa chỉ learnenglish.britishcouncil.org. Và bây giờ, chúng tôi xin nhắc lại điểm đáng lưu ý trong bài học hôm nay. Hãy nghe lại đoạn hội thoại sau để nghe các phản ứng với thông tin xây dựng khách sạn. Pavi đã nói đó là một ý tưởng tồi tệ như thế nào. Well, they're going to build a new luxury hotel on West Beach, Freeport Sunshine City. Oh no, that's a terrible idea. I love West Beach. I ride along there on my moped every morning. Well, just a moment. Vậy cách diễn đạt, đó là một ý tưởng tồi tệ là thế nào? That's a terrible idea. That's a terrible idea. Mời các bạn nghe lại đoạn trích băng sau đây. Chú ý cách nói. Tôi không thích âm thanh ấy một chút nào cả của Pavi và thật hổ thẹn nếu tàn phá nó của Betsy. I don't like the sound of it at all. What do you think, Betsy? Well, I don't know. I love West Beach too. It's the best thing about Freeport. It would be a shame to spoil it. Oh, I know. Vậy cách diễn đạt có nghĩa là tôi không thích âm thanh đó một chút nào cả, như thế nào? I don't like the sound of it at all. I don't like the sound of it at all. Betsy nói, thật hổ thẹn nếu tàn phá nó, như thế nào? It would be a shame to spoil it. It would be a shame to spoil it. Bài học đến đây là kết thúc. Các bạn vừa nghe chương trình Học tiếng Anh của Đài Tiếng nói Việt Nam. Chương trình được thực hiện với sự phối hợp của Hội đồng Anh. Xin chào và hẹn gặp lại trong buổi học tiếp theo.